Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam. Câu chuyện được mang tên Sự tích con dế. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa, có một người đàn ông hai vợ. Người vợ cả chết sớm, để lại một đứa con trai còn bé, tên là Văn Linh. Người vợ lẽ cũng sinh được một đứa con trai khác, tên là Văn Lan. Văn Lan hơn Văn Linh những 5 tuổi, nhưng hai anh em chơi với nhau thân thiết hơn cả anh em cùng một mẹ. Những khi Văn Linh bị bọn trẻ con lối xóm ăn hiếp, Văn Lan lập tức bênh vực. Nhưng Văn Lan không biết rằng mẹ chàng trai lại coi Văn Linh như kẻ thù. Văn Linh ngày một lớn khôn, người bố cho chàng theo nghiệp xách đèn. Còn Văn Lan thì từ lâu đã theo bố, tập quen nghề trông coi cày cấy. Nhà họ vốn có của ăn của để. Cả một tư cơ đồ sộ chắc chiêu đã vài ba đời, được gần vài chục mẫu ruộng và một mẫu vườn. Có nhà ngói, cây mít, thuộc vào loại khá nhất trong vùng. Đột nhiên, người bố ốm nặng rồi qua đời. Người dì ghẻ, ngoài mặt thì đối đãi với Văn Linh ngọt ngào tử tế, nhưng trong bụng muốn nhổ cái gai trước mắt. Là con đích, Văn Linh sẽ được gần như toàn bộ tài sản. Còn mẹ con Văn Lan thì nhiều lắm cũng được vài ba mẫu ruộng xấu, với một cái trại ở bên kia đồi. Tục lệ đã đặt số phận của hai anh em là như vậy. Người dì ghẻ bỗng nảy tà tâm, muốn giết chết con chồng để chiếm lấy tất cả gia tài. Ý nghĩ ấy ngày một nung nấu trong lòng mụ, càng nung nấu nhiều hơn. Từ hôm người chồng, kẻ bênh vực cho Văn Linh không còn nữa. Một hôm, người mẹ ghẻ sai hai anh em mang tiền đi mua gỗ. Trước khi đi, mẹ gọi con đẻ vào buồng riêng dặn dò: "Con ơi, con hãy tìm cách khử nó đi. Rừng nhiều thú dữ, sức con thì khỏe gấp đôi nó. Nếu con khôn khéo và kín đáo thì con chẳng sợ tội vạ gì hết." Người mẹ còn rỉ tai: "Nếu nó mà còn sống được thì mẹ con ta không đất cắm dùi. Có trừ đi được thì chúng ta mới mong được sung sướng." Văn Lan không muốn nghe lời mẹ, nhưng cũng không muốn làm phật ý của mẹ. Bạn cứ giả tản vâng lời khăn gói ra đi. Đến cửa rừng, Văn Lan mới nói thật cho Văn Linh biết mọi việc, rồi bảo: "Mẹ tôi trước sau gì cũng tìm cách hại anh. Vậy anh hãy tìm cách trốn đi. Số tiền mua gỗ, anh hãy cầm lấy tất cả mà tiêu. Đến một lúc nào đó, anh hãy trở về, chúng ta sẽ sống bên nhau." Khi Văn Linh đi rồi, Văn Lan giết một con chó, lấy máu bôi khắp nơi, rồi trở về nói cho mẹ biết là mình đã hạ thủ Văn Linh xong. Mặt khác, nói với mọi người rằng anh mình đã bị hổ vồ mất tích. Xóm làng không một ai nghi ngờ. Người dì ghẻ cho là mưu của mình đã đạt. Từ đấy không còn lo lắng gì nữa. Lại nói chuyện của Văn Linh đau khổ từ giả Văn Lan ra đi. Một thân một mình chưa từng rời khỏi nhà bao giờ, nay bơ vơ giữa một nơi xa lạ. Chàng ngập ngừng không biết đi đâu, loanh quanh mãi. Cuối cùng, một đêm nọ, chàng lại lần về mồ mẹ, nằm úp lên mộ than khóc rồi ngủ quên. Ở dưới mồ, mẹ chàng thương con quá, bèn hiện lên thành con chim phượng hoàng lớn, ấp con vào đôi cánh. Thấy trời sắp sáng, phượng hoàng dùng chân quắp lấy Văn Linh rồi bay đi rất xa. Từ một hòn núi cao, phượng hoàng hạ cánh. Tỉnh dậy, Văn Linh sửng sốt, nhưng phượng hoàng đã nói: "Ta là mẹ con hãy ở đây, chớ về mà nguy hiểm. Rồi hàng ngày mẹ sẽ đến với con." Nói rồi,
Phượng Hoàng hóa thành nhà cửa và mọi đồ ăn thức dùng để Văn Linh ăn ở tại đấy. Sợ con sao nhãng học tập, Phượng Hoàng lại mang sách vở tới cho con ôn luyện. Ban ngày, Phượng Hoàng biến đi, nhưng đêm lại, nó bay đến chỗ Văn Linh để ở, bảo vệ chàng. Tờ mờ sáng, nó còn gáy lên để đánh thức con dậy học, rồi mới chịu cất cánh bay về. Lúc bấy giờ, ở phía dưới chân núi có một xóm dân cư rải rác. Trong xóm có nhà một cô con gái tên là Ngọc Châu. Ngọc Châu đẹp như hoa mà chưa có chồng. Nàng có một người đầy tớ tên là Hồng. Hai người sống nương tựa vào nhau, lấy nghề dệt vải nuôi thân. Từ dạo Văn Linh đến ở trên núi, hai thầy trò Ngọc Châu lấy làm lạ, không hiểu vì sao trên núi từ xưa vắng bóng người. Thế mà lúc này cứ mờ sáng, khi họ ngồi vào cung cưỡi, đã nghe tiếng chim phượng gáy, rồi nghe tiếng học trò học sang sảng cho đến sáng. Một hôm gà gáy canh năm, Ngọc Châu giả cách làm tắt đóng nhắm để bắt nàng Hồng lên núi xin lửa của người học trò. Bấy giờ đã cất tiếng đọc sách. Hôm ấy, Văn Linh dậy sớm thắp đèn ngồi học. Bỗng nghe có tiếng gọi cửa. Chàng mở cửa ra thì ra là một cô gái. Sau khi cho lửa, anh hỏi vay cô gái một hũ dầu, vì dầu nhà mình đã cạn. Nàng Hồng chỉ nhà để anh xuống lấy. Nhờ đó, Văn Linh làm quen với Ngọc Châu. Thế là chàng đã có bạn xóm giềng, tối lửa tắt đèn có nhau. Từ chỗ quen nhau, họ muốn được nên vợ nên chồng. Một hôm, Ngọc Châu mời chàng về ở cùng mình một nhà để tiện bề đèn sách. Được con báo tin, chim Phượng Hoàng mang tới cho áo quần và tiền bạc. Rồi từ đó nó không trở lại nữa. Đám cưới cử hành đơn giản nhưng cũng rất vui. Từ nay, bên anh đọc sách, bên nàng quay xa. Cảnh đầm ấm ấy không ai hơn được. Sau 5 năm học thành tài, Văn Linh quẩy liều chiếu đi thi. Đậu trường Hương, chàng vào kinh quyết tranh đua ở trường hội. Chàng sung sướng khi nghe loa báo có tên mình ở bảng tiến sĩ. Hôm vinh quy, cờ quạt chiên trống và quân gia rầm rộ kéo về quê. Thấy anh vinh hiển trở về, văn làng hết sức mừng rỡ. Trong khi ấy thì người dì ghẻ nghe tin đột ngột không kịp trốn, bèn chui xuống nấp dưới gầm giường. Nhưng vì quá sợ hãi, mụ đã vỡ mật mà chết, hóa thành con dế. Và câu chuyện cổ tích về con dế đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bé nha.